cả các quý vị kính mến. Tiếp tục chương trình hôm nay thì xin mời quý vị chúng ta hãy đến với một dòng hát rất là đặc biệt đến từ làng văn hóa Đại Phương Lang, và dòng hát của ca sĩ Ngọc Mai với bài hát Cánh Thiệp Đầu Xuân. Xin mời quý vị ta cùng nghe. Đẹp làng môi hồng xuống đơn rồi đây nào ai biết không, mang những hoài mong đi vào ngày tháng, bao nhiêu mơ ước đơn khi mùa xuân sang. Tôi chúc gì đây vào mùa xuân này, khi nắng vàng tươi nhuộm làng tóc ai, khi gió nhẹ lay hoa đào hồng thắm, trong khi xuân ngắm mới tô đẹp tháng năm. Tôi chúc muôn người mọi điều ước muốn, non nước vinh quang trong thiên nắng thanh bình, để người nơi riêng xứ quay về gia đình tìm vui bên lửa ấm. Giữa hồng xe duyên đàn em trao nghiêng cho giặc nắng xuân sao, cho hoa lá tươi màu lung linh cười trong nắng trăng sao tung tăng khuya tà. Trời đất cũng nôn nao chờ đợi bước xuân về. Cành đồng mới trong tay đôi lứa nhiều nhau má tưởng dài kề. Trước ngõ nhà ai mai đào hé nụ, cây đeo bắt vô như vậy tay chào khi từng cơn gió xuân qua, đưa tiếng chuông chùa dịu dàng bay xa, hương cỏ hương hoa như quyện lấy hương trầm, từng ánh mắt trong ngần đầy ắp những ước mơ, đẹp khóe môi cười thêm tươi mùa xuân. Chờ phút giao mùa kỳ diệu, mẹ đã dạy con thuộc lòng những lời chúc đầu năm. Mùng một lên chùa mẹ dạy con cất nguyện hạnh phúc bình yên nó ấm cho gia đình. Xuân nay con không còn mẹ, nhưng tình mẹ còn đây như mắt theo hình. Chân dương thế đúng hẹn nay về nhiều giấc bước con đi, vòng tay âu yếm còn đây mềm như cơn gió xuân nay, đôi mắt xinh như hoa mai nhìn con chân chan cánh vòng bờ. Lời ru tha thiết đầy vơi thương qua người ơi, hai tiếng mẹ hiền xuân dấu ngàn năm nhưng xuân còn che mãi, mẹ dấu trăm năm nhưng mẹ vẫn không già.
cho người thương gia mua may bán đắt, làm ăn phát tài súng tốc giàu sang. Chúc cho những người cùng tha hương khắp chuồng, những dân tràn đầy hạnh phúc của ngày xuân. Chúc các em tiến bước học hành, tương lai rực rỡ như bình minh tươi sáng. Chúc cho màu xanh bát ngàn trên sông núi, trên núi vàng chiều hát đón mùa vui. Chúc cho mọi nhà ấm no và hạnh phúc, chúc những niềm tin sáng mai giữa tâm hồn. Chúc cho ngọt ngào thêm tiếng hát lời ca, niềm vui mãi đơm hoa trong tâm hồn người nghe sĩ. Chúc cho